Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi theo dõi trận combat cực cháy giữa Tống Trường Kính và Bản Xương Viên, cộng thêm màn flex sức mạnh đánh bay thiếu nữ trần đối trong tập mới nhất của Kiếm Lai 3D, thì rất nhiều bạn đã để lại ý kiến dưới phần bình luận hỏi mình rằng Tống Trường Kính có mạnh không? Vì sao kẻ này luôn tỏ ra khinh thường người khác như vậy? Ngay từ lần đầu tiên bước chân vào Ly Châu Động Thiên thì ông đã thể hiện ra mình trên cơ cả thánh nhân Tề Tĩnh Xuân rồi. Vậy, thân phận thật sự của Tống Trường Kính là ai? Sức mạnh, chiến lược của ông rốt cuộc đã đến trình độ nào? Lý do vì sao vị cường giả này lại thể hiện ra thái độ coi trời bằng vung như vậy? Và tương lai, vị phiên vương này sẽ đi được đến đâu? Nếu tò mò, ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Nội dung được thuyết minh độc quyền tại kênh YouTube Review 5 phút. Tất cả video đăng lại trên các nền tảng khác đều là ăn cắp. Các bạn nhớ theo dõi kênh ủng hộ mình nha! Quay trở lại với nội dung chính. Đầu tiên, về thân thế, Tống Trường Kính xuất thân chính là con trai trưởng của quốc vương Đại Ly. Thế nhưng, vì bản thân chỉ muốn đi đến đỉnh cao của võ đạo nên y hoàn toàn không quan tâm đến ngôi vị tôn quý này. Chính vì điều đó mà trong mắt các quốc gia phía Nam thì Đại Ly chính là xứ man di, chưa được giáo hóa. Đến ngay cả chuyện làm sao để xác định thân phận, ai là anh, ai là em trong một gia đình cũng không biết. Thật sự là xấu hổ khi cùng hít thở chung một bầu không khí tại Đông Bảo Bình Châu này. Thế nhưng sẽ không một ai có thể ngờ được rằng có ngày quốc gia xứ man di đó đánh từ nước nhỏ đến nước lớn, đánh từ cực Bắc xuống cực Nam, diệt quốc vô số, đến cuối cùng có thể nói là thống nhất toàn bộ một châu thành một nước. Mà Tống Trường Kính chính là mũi đao đâm xuyên qua toàn bộ cản trở, là giới chiến đạp nát mọi chống cực, mở đường cho Đại Ly thiết kỷ tiến bước mà không gì có thể ngăn cản nổi. Xuất hiện lần đầu tiên trước mắt người xem khi đã là một thuần túy võ phu 9 cảnh đỉnh phong, lại thêm lúc này Tống Trường Kính còn chưa đến 40 tuổi, quả thực vẫn còn vô cùng trẻ. Bởi vì xét đến những người cùng ở 9 cảnh thời điểm hiện tại thì tại Hạo Nhiên Thiên Hạ này, Tống Trường Kính có thể nói là trẻ nhất khi nói đến những võ phu 9 cảnh nổi danh khác. Vậy, trước khi đến Ly Châu Động Thiên này để đón Tống Tập Tân thì ông đã trải qua những gì để có được cảnh giới như hiện tại? Là người nắm giữ toàn bộ binh quyền của Đại Ly quốc thì tất nhiên việc đánh trận đối với Tống Trường Kính là điều bình thường như ăn cơm uống nước. Điều đó có nghĩa là việc trải qua vô số cuộc chiến sinh tử, đưa thân vào giữa vạn quân huyết chiến thì chỉ cần Tống Trường Kính còn sống sót và đạt được thắng lợi cuối cùng thì sẽ nhanh chóng đi đến cảnh giới thứ 5 và thứ 6 của thuần túy võ phu. Tống Trường Kính trở thành một vị 7 cảnh thuần túy võ phu trong cuộc chiến quyết định sự tồn vong của Đại Ly khi lấy vị thế là một nước phụ thuộc để phản kháng lại mậu quốc là Lô Thị Vương Triều. Cuối cùng, chính tay Tống Trường Kính đã vặt xuống đầu lâu của đại tướng phe địch ngay trước vạn quân, lấy sự kinh hãi của quân địch, lấy sùng bái của quân ta mà đúc lên kim thân, bước lên 7 cảnh. Nếu nói quá trình từ 1 cảnh đến 3 cảnh là dựa vào chăm chỉ rèn luyện, chịu đựng thống khổ để vững chắc thân thể của võ phu, từ 4 cảnh đến 6 cảnh là đưa thân vào chiến trường, đối đầu vạn quân, lên 7 cảnh là một quá trình đắp nặn hình tượng của bản thân, bước đầu trở thành thần, thì từ 7 cảnh đột phá 8 cảnh của Tống Trường Kính là quá trình đưa thần lên trời, bắt đầu từ việc một tên trung niên kiếm tu đang ở cảnh giới kim đan viên mãn, kẻ này vốn là người xuất thân từ Ly Châu Động Thiên, đã ký kết khế ước phục vụ Đại Ly, nhưng mà ỷ vào thiên phú trắc tuyệt, cảnh giới cao, chiến công cũng cao, vì cũng tham gia vào quân đội Đại Ly để đi chinh phạt các quốc gia khác. Quân công 1 năm của hắn bằng 3 năm của người khác liều mạng đạt được. Dựa vào đó mà kẻ này coi người khác như sâu kiến, vào chiều gặp hoàng đế cũng không tháo kiếm, lại còn dám liếc mắt coi thường Tống Trường Kính. Kết quả là hai người ra khỏi kinh thành là bắt đầu động thủ, người truy đuổi ta, giao tranh kéo dài đến 700-800 dặm mới kết thúc. Tống Trường Kính chỉ có một thân võ đạo cảnh giới, cứng rắn đánh nát toàn bộ pháp khí pháp bảo, cũng đánh nát luôn bản mệnh phi kiếm của kiếm tu kia, lấy một vị thiên tài kiếm tu để mà hiến tế cho con đường võ đạo, bước lên 8 cảnh võ phu. Cũng từ lúc này trở đi, vị võ phu này có 3 sở thích là xây kinh quan, diệt thiên tài và chiến thần tiên. Chắc là tổ tông 18 đời của kiếm tu kia bị những thiên tài với thần tiên vong mạng dưới tay Tống Trường Kính hỏi thăm nhiều lắm. Báo thủ báo nhất trong vòng 60 năm nay tại Bảo Bình Châu, ngoài kẻ này ra thì không ai xứng đáng hơn. Không rõ đã trải qua những gì, nhưng xuất hiện tại bên trong Ly Châu Động Thiên thì Tống Trường Kính đã là 9 cảnh đỉnh phong rồi. Sao thủ ba quyền với Bản Xương Viên có thể phách sánh ngang với 9 cảnh võ phu, nhưng bằng đó là chưa đủ. Chỉ khi nào Viên Chân Hiệp bất chấp tính mạng để mà đánh nhau với Tống Trường Kính thì mới có thể đẩy ông vào hiểm cảnh sinh tử, từ đó mới tìm được cơ hội phá cảnh. Ngay trước khi rời khỏi nơi đây, Lý Nhị nghe theo mệnh lệnh của Dương Thần Quân tiến đến khiêu chiến với Tống Trường Kính. Mặc dù trưng câu hoàn toàn vị Đại Ly phiên vương này, nhưng Lý Nhị cũng phải công nhận đối thủ của mình rất lợi hại. Cho nên, sau trận chiến này thì hắn cùng với vợ và con gái phải rời khỏi Đông Bảo Bình Châu, đi về phía Bắc Câu Lô Châu để tìm cơ hội đột phá lên 10 cảnh. Bởi vì sau trận đụng độ này, bước chân ra khỏi Ly Châu Động Thiên là ngay lập tức Tống Trường Kính có thể cảm nhận được khi mình hồi phục cũng là lúc bản thân bước lên 10 cảnh, trở thành thuần túy võ phu 10 cảnh trẻ tuổi nhất Hạo Nhiên Thiên Hạ. Hơn nữa, còn là võ phu 10 cảnh khí thịnh rất mạnh, kể cả Lý Nhị có trở thành 10 cảnh trước hay sau, khi hắn đã trở thành 10 cảnh khí thịnh rồi thì cũng không thể địch lại mình. Dương Thần Quân nói rằng với tính khí của Tống Trường Kính thì nếu Lý Nhị còn ở lại Bảo Bình Châu thì sẽ rất phiền phức.
cho nên hãy nhanh chóng đi lên phía bắc Câu Lô Châu đi. Tống Trường Kính sau khi đưa Tống Tập Tân trở lại kinh đô Đại Ly thì quay trở về kiếp sống binh đao của mình. Có lẽ biến cố lớn nhất mà vị phiên vương này cảm thấy có thể khiến mình vong mạng chính là đối mặt với A Lương. A Lương chính là nam nhân kỳ diệu nhất hạo nhiên thiên hạ này. Nói ngắn gọn hết sức thì nguyên nhân là Đại Ly đã ra tay với A Lương trước, sau đó thì bị A Lương đánh đến tận kinh đô, cắt đứt trường sinh kiều của hoàng đế, mắng thôi giảm mấy câu, khen ngợi Tống Trường Kính mấy câu, xong rồi bay ra ngoài bầu trời đấm nhau với Đạo Nhị. Tóm lại là Tống Trường Kính suốt một thời gian dài sau đó có làm nhiều việc nhưng không trợ giúp gì nhiều cho việc tăng lên cảnh giới võ đạo nên có thể bỏ qua. Bước ngoặt lớn nhất nằm ở trận quyết chiến giữa đại quân yêu tộc của Man Hoang đánh vào Bảo Bình Châu. Tống Trường Kính đã mượn Sơn Thủy trận pháp do thôi giảm bố cục từ trước, dùng trận pháp này để dùng võ vận của một châu làm pháp tướng của mình. Nhờ vào đây có thể đánh ra một quyền uy lực sánh ngang với 11 cảnh võ thần. Điều này không khác gì một người bình thường mượn ngoại vật có thể trong một thời gian ngắn bay lên độ cao, vượt qua cả đỉnh núi, từ đó nhìn xuống có thể thấy được toàn bộ đường lên núi. Tống Trường Kính cũng vậy, sau chiến dịch này thì ông đã nắm rõ con đường để bước lên 11 cảnh võ thần rồi, nhưng để mà phá 10 cảnh tại thời điểm hiện tại là chuyện khó hơn đánh bại Chu Mật, không một ai có thể làm được, bao gồm toàn bộ 4 tòa thiên hạ. Nguyên nhân là vì võ vận không đủ. Bây giờ đến phần thông tin độc quyền dành cho các bạn theo dõi kênh Review 5 phút, cũng là món quà cảm ơn các đạo hữu đã theo dõi và ủng hộ kênh trong suốt thời gian qua. Như mình vừa nói ở trên, thiên hạ võ phu không thể bước lên 11 cảnh do không đủ võ vận. Vậy võ vận là gì? Chúng ta có thể hiểu rằng võ vận là một danh từ ghép giữa hai từ võ đạo và khí vận. Cho nên, người đọc Kiếm Lai có thể bắt gặp từ vận may tập võ cũng chính là dùng để nói đến khái niệm này. Võ vận trong đại thiên thế giới chính là thế giới của Kiếm Lai, bao gồm toàn bộ 5 tòa thiên hạ, là có giới hạn về số lượng, thậm chí là nó còn tỷ lệ thuận với diện tích đất đai và số lượng sinh linh có linh trí. Hiểu một cách đơn giản, võ vận sẽ chia bình quân theo đầu người, ai cũng như ai, thế nhưng võ vận sẽ hướng về phía những người có thiên tư tập võ cao, ai phá cảnh để lên cảnh giới cao nhanh hơn thì kẻ đó sẽ thu võ vận về tự thân nhiều hơn. Những người tư chất tập võ không bằng thì sẽ nhận được ít võ vận hơn, thậm chí nếu võ vận đã hết thì người đến sau còn không thể đột phá được cảnh giới. Nói đến đây, chắc các bạn đã hình dung ra được rồi, mỗi một khu vực ví dụ như Bảo Bình Châu, Phù Diêu Châu, Kim Giáp Châu sẽ giống như một cái nồi cơm lớn hay nhỏ tùy theo diện tích. Võ vận như cơm trong nồi, người tập võ phá cảnh nhanh chóng thì giống như nhanh chân đến chỗ nồi cơm trước, căn cơ luyện võ càng cao thì giống như là sức ăn của người đó. Thế là người đến trước đã ra sức mà ăn trong nồi rồi, hoặc là người đó ăn hết luôn, người đến sau không còn cơm ăn thì không lớn lên được, giống như đã hết võ vận thì không thể phá cảnh được. Còn vẫn muốn phá cảnh thì phải đi đến nơi khác, xem nơi đó có còn dư võ vận không. Ví dụ như Lý Nhị phải lên Bắc Câu Lô Châu để tìm thời cơ phá cảnh, hoặc là đánh cho kẻ đã ăn hết phần của người khác kia phải lòi cơm ra, sau đó mình ăn lại. Thế nên, võ phu từ 7 cảnh trở lên mà vượt châu du lịch rất có thể sẽ bị bản địa võ phu nhẹ nhàng trao đổi chiêu thức là may mắn, hoặc là bị hội đồng đến ngỏm củ tỏi nơi đất khách để mà bổ sung võ vận cho nơi đó là chuyện không hiếm lạ chút nào. Mà võ vận trong thiên hạ không đủ để cho bất cứ một vị võ phu nào đột phá lên 11 cảnh là bởi vì số võ vận này đang ở trên thân của binh gia sơ tổ Khương Xá. Cho đến khi vị này bị Trần Bình An phối hợp với mấy vị đại năng nữa cho lên bảng đếm số thì mới giải phóng được số võ vận có trên thân Khương Xá. Võ phu trong thiên hạ từ đây mới có thể bước lên 11 cảnh võ thần, Tống Trường Kính cũng không ngoại lệ. Tuy rằng chưa thể phá cảnh để trở thành 11 cảnh võ thần, nhưng mà dưới sự ảnh hưởng của việc võ vận trong thiên hạ được tăng thêm thì thời điểm hiện tại vị phiên vương này cũng đã đến cảnh giới là 10 cảnh thần đến rồi. Nhân đây thì mình cũng bàn luận về một chủ đề khá thú vị, đó là nếu chỉ dùng thân phận của thuần túy võ phu để so sánh thì Tống Trường Kính đã là 10 cảnh thần đến có ăn được Trần Bình An đang là 10 cảnh quy chân không? Nói thật là mình cũng không biết, vì trước đó hai người chưa từng giao thủ qua, về sau chắc lại càng không giao thủ với nhau. Vì hiện tại Trần Bình An đã là đại ly quốc sư, còn Tống Trường Kính là đại nguyên soái của đại ly rồi, cho nên kèo này khó có khả năng xảy ra. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Comment dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Như vậy, trên đây là tất tần tật về nhân vật Tống Trường Kính mà mình tổng hợp được. Hy vọng những thông tin trên đây có thể khiến cho các bạn cảm thấy Kiếm Lai dễ hiểu hơn trong quá trình trải nghiệm. Tiếp theo đây, nếu tò mò với nhân vật nào, đừng quên nói cho mình biết về mình nghiên cứu nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.